Chicken attack, chicken attack, what you want back? Có phải bạn nghĩ rằng Ron đã edit nhầm đoạn video này phải không? Có chủ đích cả đấy. Bởi vì cứ mỗi lần Ron nghe đến bài hát Chicken Attack này đều không thể nào không liên tưởng đến dòng game The Legend of Zelda, một trong những tựa game là gà đẻ trứng vàng nổi tiếng nhất của hãng Nintendo. Và hôm nay ở tập 3 của Duyên Game, tựa game Ron muốn giới thiệu đến các bạn đó chính là The Legend of Zelda Ocarina of Time. Ocarina of Time được phát hành vào ngày 21 tháng 11 năm 1998 tại Nhật Bản, và chỉ vài ngày sau đó, tựa game được ra mắt tại Mỹ nhằm ra kịp vào dịp lễ tạ ơn. Người hâm mộ của dòng game đã vô cùng háo hức vì đây là một bước tiến quan trọng về đồ họa. Và nhà phát hành đã không làm fan của họ bị thất vọng. Tựa game Zelda của hệ máy Nintendo 64 này đã được đa số các nhà phê bình và nhiều tạp chí game uy tín không ngần ngại cho điểm tuyệt đối. Ocarina of Time còn được xếp vào danh sách một trong những tựa game hay nhất mọi thời đại, và ám máy luôn được đứng trong top 3. Do sự thành công của tựa game, nhiều tựa game thế giới mở đã bắt đầu nhen nhóm kể từ năm 1998, nhưng chỉ Ocarina of Time là sản phẩm hoàn thiện nhất. Cách chơi của tựa game cũng không mới, series Ultima đã tiên phong trong nhiều năm. Nhưng chính Ocarina of Time đã thiết lập một chuẩn mực mới cho game mạo hiểm và đặt nền móng cho các tựa game thế giới mở rộng lớn ngày nay. Đến tận bây giờ, tựa game vẫn giữ nguyên sức hút và đem lại trải nghiệm vô cùng độc đáo cho game thủ dù đã hơn 2 thập kỷ trôi qua. Ocarina of Time là một trong những tựa game 3D đầu tiên của dòng game Zelda kể từ bản đầu tiên trên hệ máy Nintendo Famicom, hay còn được gọi là NES. Đặc biệt là với chức năng Lock-on là nền tảng cho thể loại combat trong rất nhiều tựa game thời bây giờ, cùng với sự tối ưu hóa của trò chơi trên hệ máy Nintendo 64 lúc đó, tựa game đã mang lại cho người chơi một trải nghiệm đầy lý thú trong một thế giới mở cùng hàng loạt các dungeon, các vùng đất mà bạn muốn vào lúc nào, theo thứ tự nào cũng được. Và với những thiết kế chi tiết của mình, tựa game đã hơn 20 năm tuổi này vẫn chống chịu được với thử thách của thời gian trong vấn đề đồ họa, kể cả những người chơi tầm trung cũng có thể bị thu hút vào trò chơi này. Ocarina of Time nói riêng cũng như The Legend of Zelda nói chung đã luôn thuộc thể loại phiêu lưu giải đố. Vì là một trong những tựa game tiên phong nên Ocarina of Time đã có rất nhiều thử thách ở trước mắt. Nhưng với cái danh là Masterpiece, tựa game hay nhất mọi thời đại, Ocarina of Time đã tạo ra một trải nghiệm mà hiếm tựa game nào làm được, kể cả những tựa game bây giờ. Dungeon trong Ocarina of Time là độc nhất vô nhị mà khó có tựa game nào bị được. Mỗi loại dungeon đều mang cho mình một cá tính riêng, những câu đố được thiết kế phù hợp cho từng môi trường. Không có một cảnh game nào bị lặp lại, mỗi vùng đất người chơi đi qua đều là một ý tưởng xuất sắc và liền mạch. Trò chơi như một chuỗi dài các nhiệm vụ, mà mỗi nhiệm vụ là một mini game độc đáo. Tựa game không những chỉ thử thách những kỹ năng combat của người chơi mà còn khiến họ phải căng não để có thể giải được những câu đố, thử thách khó nhằn trong mỗi giai đoạn của game. Mỗi dungeon có tầm 3 tầng trở lên, đều có giải câu đố phức tạp, các loại quái, mini boss và boss riêng đặc thù, khiến bạn phải luôn suy nghĩ thật thấu đáo, kể cả khi đã đi gần hết cốt truyện của game. Chỉ khi chính bạn trực tiếp trải nghiệm mới thấy tựa game được thiết kế chi tiết như thế nào. Nhiệm vụ chính của người chơi trong mỗi dungeon là phải kiếm bản đồ, la bàn, chìa khóa hay các item để giải các câu đố của dungeon đó. Cùng với sự trợ giúp của các dụng cụ tìm được trong mỗi dungeon, bạn có thể tiến thẳng đến phòng boss và xử lý những tinh trùng này. Nói về item, dụng cụ của game, mỗi dungeon sẽ có cơ hội mở khóa một món đồ mới như là cung tên, boomerang, khiên, gươm hay là những chiếc áo, chiếc giày đặc biệt. Thành ra một trong những thú vui tiêu khiển trong game để là mở khóa những món đồ đó, bởi vì công sức để đạt được nó không phải là ít ỏi. Chưa hết, còn có các món đồ quan trọng giúp quá trình hoàn thành dungeon dễ dàng hơn, nhưng chỉ khi chúng ta khám phá hết các ngóc ngách của Hyrule và tìm ra địa điểm cất giấu nó. Ocarina of Time cũng là một trong những tựa game đầu tiên được áp dụng đề tài xuyên không.
Với sự giúp đỡ của kiếm thần Master Sword tại Temple of Time, Link sẽ có được cơ thể khỏe mạnh của người lớn và làm được những việc mà cậu không thể khi còn nhỏ, ở những nơi mà lúc trước khi chân cậu còn ngắn không thể nào với tới được. Với sự du hành giữa hai thời điểm trong dòng thời gian, mỗi phiên bản Link lớn hay Link nhỏ lại có những kỹ năng khác nhau cần thiết để vượt qua những thử thách trong game. Đồng thời chúng ta có thể khám phá một cốt truyện phức tạp và rất có chiều sâu. Cơ chế combat của Ocarina of Time là nền tảng quan trọng cho nhiều game sau này, nên có thể nói đơn giản nhất, kiểu loại chiến đấu của nó là phần tối giản của các trò chơi hiện đại thời nay. Bạn có thể dùng gươm, khiên và cung, hay các dụng cụ khác như là bom hay ná để chiến đấu. Khi cận chiến, chúng ta có thể ra đòn, lựa chọn combo kiếm phù hợp để gây sát thương, hay dùng khiên ngay tức khắc để đỡ đòn. Chúng ta có thể nhào lộn ra đằng sau địch để đánh đằng sau lưng chúng. Các loại quái vật trong game rất đa dạng, với những tinh quái thông minh, vừa biết cầm khiên đỡ đòn, vừa biết dùng kiếm để tấn công, sẽ gây không ít khó khăn cho các game thủ. Ở một số hoàn cảnh khắc nghiệt, chúng ta có thể dùng yếu tố môi trường để đối phó với kẻ thù, như là đẩy chúng xuống vực. Còn về dùng cung thì như những trò chơi hiện đại thời nay, chúng ta chỉ cần lock on và bắn, hay đưa vào tầm nhìn FPS góc nhìn thứ nhất nếu bạn muốn một trải nghiệm khác khi chơi game. Exploration, sự khám phá của game, tồn tại cả trong lúc bạn cày dungeon hay lang thang trên cánh đồng Hyrule. Vì tựa game này có rất nhiều item ẩn cùng với những side quest làm khó người chơi. Cảm giác khi mà chúng ta phát hiện ra những thứ hay ho mang lại sự thỏa mãn thú vị. Và với sự trợ giúp của chú ngựa Epona, bạn có thể tung hoành thỏa sức khám phá và trải nghiệm thế giới mở của game, như đem bạn trở về những ký ức hay mong muốn thuở xa xưa của một đứa trẻ. Tựa game Zelda nào cũng vậy, cố gắng biến chúng ta trở lại thành những đứa trẻ vì chính những sự tò mò muôn thuở cuốn hút. Nếu như dungeon là chủ đề chính mà ai cũng phải bàn tán về Zelda, thì Exploration chính là lý do mà ai cũng muốn ở lại và tận hưởng từ game này. Âm thanh của Ocarina of Time là sự cải tiến vượt bậc, từng âm sắc như làm người chơi bay bổng trong một thế giới thần tiên. Lúc được đắm chìm trong những bản hùng ca, lúc thì được tung tăng trong những bản nhạc đầy nhộn nhịp của một chuyến phiêu lưu kỳ thú không hồi kết, lúc thì chìm trong những bản nhạc đượm buồn. Mảng âm thanh của Ocarina of Time đã tuyệt vời tới độ không từ ngữ nào mô tả được thành lời. Nói một cách cụ thể hơn, mặt hình ảnh và âm thanh của Ocarina of Time không làm sao xuyến lòng người ở các công nghệ tiên tiến, nhưng bằng sự trau chuốt của nhà sản xuất đã khiến cho bức tranh và cuộc phiêu lưu này trở nên sống động hơn. Nó vừa đạt xuất sắc nhưng vẫn lưu lại một chút gì đó hoài cổ. Đây cũng chính là lý do chính mà Ocarina of Time đã chống chịu được với vấn đề thời gian và vẫn tỏa sáng tới tận bây giờ. Một điểm cộng không thể không nhắc đến đó chính là AI của Ocarina of Time. Những NPC dân cư trong game không hề đông nhưng lại có cá tính rõ ràng và riêng biệt. Họ biết cách phản ứng dựa theo thời gian, môi trường mỗi khi game thủ tương tác. Những con quái vật và boss trong game đều có những cử động, cá tính thú vị và riêng biệt. Và đây là lời giải thích của Ron về đoạn nhạc đầu clip. Ron có một lời khuyên dành tặng cho các bạn, đó chính là đừng bao giờ đụng vào những chú gà trong toàn bộ series The Legend of Zelda nếu bạn không muốn sờ ML với bọn chúng ấy nha. Nói riêng về nàng tiên Navi bán nhỏ theo chúng ta từ đầu thì quả thật đây là một người bạn khá là phiền phức khi mà chỉ lặp đi lặp lại mấy câu từ đầu đến cuối mà đôi khi cũng chẳng cần thiết nữa. Nhìn đoạn video sau là các bạn có thể đoán được các game thủ thấy khó chịu với sự phiền phức của cô ấy đến mức nào. Cùng với sự ra mắt của hệ máy chơi game cầm tay 3DS có khả năng hiển thị 3D không cần kính, The Legend of Zelda Ocarina of Time 3D được Nintendo hồi sinh. Siêu phẩm lần này là nguồn nội công vô tận đã giúp hệ máy 3DS đánh bật đối thủ PS Vita của Sony ngay từ vạch xuất phát. 3DS là hệ máy có cấu hình khiêm tốn, song mức đồ họa mà Ocarina of Time phiên bản 3D thể hiện ra lại vừa đủ đạt mà lại không làm ảnh hưởng quá nhiều đến kết cấu của game.
Những mô hình nhân vật vuông vuông ngày xưa đã trở nên có sức sống và rõ nét hơn. Bề mặt vật thể và cảnh vật của Ocarina of Time 3D cho thấy sự sống động, màu sắc pha chuẩn hơn gấp nhiều lần phiên bản cổ điển. Tựa game cũng có thêm một vài chức năng mới như là sử dụng con quay hồi chuyển để điều khiển camera, nhưng những bản sắc cũ của game thì vẫn được giữ nguyên. Từng vị trí vật phẩm, từng NPC, từng bí mật và các ngóc ngách của thế giới không hề bị xê dịch đi 1cm nào. Nhiều cải tiến sáng suốt kết hợp với sự bảo tồn tuyệt đối đã tạo ra một bản remake hoàn hảo chưa từng có trên hệ máy 3DS. Master Quest Mode được unlock sau khi chúng ta hoàn thành tựa game lần đầu. Chúng ta có thể chọn Master Quest Mode với file shell mới. Lần chơi này đem lại tất cả đường đi, bố trí trong game đều bị đảo ngược như khi ta nhìn vào gương vậy. Không những thế, quái vật trong game còn đông và khó nhằn hơn hẳn, suy ra là mức độ game over của bạn sẽ tăng lên thấy rõ. Thêm vào đó là những câu đố mới, một số câu đố cũ được làm lại với mức độ khó cao hơn. Vì vậy, nhiều khi chơi chế độ này lại đem lại cho chúng ta một cảm giác như là được chơi từ game mới vậy. Khi Master Quest đã xong thì thời điểm cho một mod mới cũng đến. Vâng, với 2 lần hoàn thành, tựa game vẫn chưa thực sự mang lại cho bạn toàn bộ trải nghiệm đâu. Nếu muốn, người chơi có thể tranh tài với các con trùng đã xuất hiện trong game lại lần nữa. Đương nhiên, lần này sức mạnh của chúng cũng rất khác. Và đây là điều mà một chơi boss challenge mang lại đấy. Sự đơn giản là sức mạnh lớn nhất của The Legend of Zelda Ocarina of Time. Đây là trò chơi tiên phong trong việc thiết kế không gian chuyên sâu với các màn chơi đầy tính tương tác, nhưng di sản lâu dài của Ocarina of Time là một bài học về sự đổi mới trong cách tiếp cận. Bên ngoài một vài chuỗi nhiệm vụ chính là các bức tường kéo dài, là thế giới Hyrule rộng lớn để người chơi khám phá. Link có thể là Hero of Time và là người duy nhất có thể giải cứu thế giới khỏi Ganon. Nhưng bản thân thế giới Hyrule, với Death Mountain, Desert Gerudo và nhiều thứ khác mới chính là giá trị trường tồn mà Ocarina of Time để lại. Nếu các bạn có những trải nghiệm thú vị hoặc đáng nhớ về tựa game này thì hãy comment ở dưới kể cho Ron biết nha. Rồi mong chờ những câu chuyện thú vị từ những comment của các bạn đấy nhé.